trình ngay sau đây, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về hành trình kiến tạo của một thương hiệu xe máy điện thuần Việt. Và với thương hiệu này đã tạo nên một làn sóng nghĩ được làm được trong tuần vừa qua. Và mời quý vị chúng ta sẽ cùng đến với thương hiệu Datbike. Mình đã bỏ cái ngành phần mềm và bắt đầu đi học hỏi thêm những cái mẫu xe đầu tiên của Datbike. Là do mình thiết kế này là lên mạng thì bị chửi rất là nhiều, và Datbike là hiện tại là cái xe điện duy nhất ở Việt Nam, một cái xe mà sản xuất ở trong nước. Nếu mà người dùng cái xe Datbike thì sẽ tiết kiệm được khoảng 7 triệu tiền xăng hàng năm. Thưa quý vị, và để tìm hiểu nhiều hơn về hành trình kiến tạo thương hiệu Datbike, mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ anh Nguyễn Bá Cảnh Sơn, là nhà sáng lập của thương hiệu này. Chào bạn, chào tất cả mọi người. Dạ vâng, chắc là mình sẽ bắt đầu hành trình kiến tạo ngày hôm nay với ý nghĩa của tên. Lý do vì sao mình lại lựa chọn Datbike là tên của thương hiệu mình? Chị Dad là giống như trong tiếng Anh đó, là chị Dad, this and that tiếng Anh thì Datbike có nghĩa là cái câu cảm thán, nghĩa là cái xe đó, cái xe rất là đẹp. Nhiều người thì nghĩ là mình tên Đạt, nên đặt tên xe là Datbike, nhưng mà không phải. Một chiếc xe của Datbike được cấu thành bởi rất là nhiều các yếu tố đến từ quốc tế. Vậy thì bao nhiêu phần trăm là chất xám và nỗ lực của người Việt Nam ạ? Nhà sản xuất của mất linh kiện cho Datbike thì là ở trong nước. Ngoài cái yếu tố sản xuất đó, thì cái giá trị gia tăng mà lớn nhất trên một cái xe điện đó, thì là cái việc mà nghiên cứu và phát triển sản phẩm. Từ việc này là làm 100% bởi đội ngũ của Datbike, và Datbike là hiện tại là cái xe điện duy nhất ở Việt Nam mà được Bộ Giao thông Vận tải là công nhận là một cái xe mà sản xuất ở trong nước, có nguồn gốc xuất xứ là Việt Nam, tức là đại khái là mình làm chủ hoàn toàn những cái công nghệ từ thấp đến cao trên cái xe. Từ khi mà mình bắt đầu ý tưởng cho đến khúc mình ra được cái sản phẩm đầu tiên, nó sẽ có những cái khó khăn và những cái thách thức nào? Khi mà mình bắt đầu làm Datbike thì cái định kiến về xe điện đó thì nó phải là giá phải rẻ xe xăng, và nó những cái xe mà chất lượng rất là thấp và chỉ là để học sinh đi lại con đường ngắn thôi, thì mình muốn thay đổi cái định kiến này. Nhưng mà ngược lại thì ở trên thế giới thì làm một cái xe điện đó, nó thường là cái chi phí nó sẽ là mắc hơn một cái xe xăng, tại vì là cái giá thành pin chẳng hạn nó rất là cao, nhưng mà bù lại thì cái chi phí mà sử dụng hàng ngày của người dùng rất là thấp. Nếu mà người dùng cái xe Datbike thì sẽ tiết kiệm được khoảng 7 triệu tiền xăng hàng năm, ngay từ khi là mình đã trừ ra cái tiền điện rồi. Mình đã xác định mình nghĩ cái quan trọng nhất là xác định được bài toán muốn giải quyết, và bài toán muốn giải quyết là một sản phẩm xe điện rất là tốt. Như vậy nên là mình đã bỏ cái ngành phần mềm và bắt đầu đi học hỏi thêm những cái mà mình nghĩ là mình có thể học rất nhanh, như là về điện tử cũng khá gần với phần mềm, và sau đó là về cơ khí. Tất nhiên là khi mà mình thì không thể nào làm được hết những cái mẫu xe đầu tiên của Datbike. Là do mình thiết kế này là lên mạng thì bị chửi rất là nhiều, thì tất nhiên là như vậy thì mình sẽ phải đi tuyển những người tài giỏi về để người ta hỗ trợ những phần đó. Thì nhưng mà cái cốt lõi quan trọng nhất thì mình nghĩ là phải xác định được cái bài toán muốn giải quyết là gì. Còn lại khi mà xác định được thì mình bắt đầu là đi tìm cách, những cái mà mình có thể tự học, cái mà mình có thể kêu gọi bên ngoài mình sẽ kêu gọi bên ngoài, những cái mà mình có thể tuyển người giúp đỡ mình, hỗ trợ mình thì mình sẽ làm. Dạ, có thể thấy rằng sản phẩm mới nhất của nhà mình đang có một cái dáng vẻ với lại một cái phong cách rất là khác so với những cái đời tiền nhiệm. Đó có phải là định hướng của Datbike không? Có nghĩa là mình sẽ phổ thông hóa từ kiểu dáng cho tới cách sử dụng. Thì cái này là tất nhiên rồi, tại vì cái bài toán mà Datbike muốn giải quyết đó là cái chuyện thay đổi tất cả mọi người từ xe xăng qua xe điện. Và khi mình nói tất cả mọi người thì ý của mình tất nhiên tất cả mọi người, chứ mình không phải là chỉ lại làm một cái vài mẫu xe cho người dùng, người ta đi chơi. Tại sao Datbike chưa có làm cái mẫu xe này những năm về trước đó là tại vì là thời điểm đó thì cái kinh nghiệm mình không có, vốn liếng mình không có, và những cái nền tảng mặt kỹ thuật đó thì Datbike chưa có đủ. Vậy Datbike phải làm những cái mẫu xe mà nó vào những cái thị trường ngách để người dùng, trong người ngách người ta thì đón nhận về cái sự khác biệt của nó. Nên là đến bây giờ thì có những cái phản hồi rất là tốt. Tất cả những cái này nó chỉ có thể xảy ra khi mà mình đã xây dựng được cái thương hiệu đến bây giờ. Nên mình nghĩ đây là cái thời điểm khá là chín mùi. Tất cả mọi thứ về cái khả năng công nghệ của Datbike, về khả năng cung cấp của nhà sản xuất, từ cái uy tín của Datbike đối với lại người dùng và đối với nhà cung cấp, tất cả mọi thứ này hiện tại nó đang chạy lại với nhau để mình có thể ra mắt được một sản phẩm thành công như thế này. Thưa quý vị, và để khép lại hành trình kiến tạo ngày hôm nay, Yến Nhi đại diện cho chương trình gửi đến anh Sơn cũng như là đội ngũ của Datbike một chứng nhận thay cho lời cảm ơn, vì anh và đội ngũ của mình đã nỗ lực hết sức để tạo nên một thương hiệu Việt rất là đáng tự hào. Cảm ơn bạn, cảm ơn HTV, và tất nhiên là cái hành trình vừa rồi của Datbike là nó trải qua rất nhiều cảm xúc, và tất nhiên nó sẽ không thể xảy ra nếu mà không có sự ủng hộ của tất cả mọi người. Nên là mình xin đại diện cho đội của Datbike cảm ơn tất cả mọi người.